Xin chào tất cả mọi người, chào mừng mọi người đã đến với kênh của mình Viva Rosay. Thì hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn móc một chiếc băng đô tam giác với họa tiết lưới như thế này. Ok, bây giờ chúng ta sẽ bắt đầu luôn nha. Thì chất liệu đây mình sử dụng đó là sợi cotton Việt Nam 1mm. Và ở đây là mình sẽ móc chập đôi. Và các bạn còn phải có một cuộn như thế này. Và kim móc ở đây mình dùng có độ dày đó là 3mm. Bước đầu đó là các bạn sẽ bước vào và lấy mũi đầu tiên. Và cụ thể cách lấy mũi đầu tiên sẽ là như sau. Trước hết đó là các bạn sẽ căng sợi ra như thế này. Sau đó các bạn sẽ dùng kim móc quấn quanh sợi một vòng. Sau khi mà các bạn đã tạo được một phần lỗ như thế này rồi thì các bạn sẽ dùng kim móc kéo sợi qua phần lỗ như thế này cho mình. Như vậy là các bạn đã có được một mũi đầu tiên như thế này rồi. Bước tiếp theo đó là các bạn sẽ gài lên tổng cộng là 4 mũi móc xích. Sau khi mà các bạn đã gài lên đủ 4 mũi móc xích rồi, bước tiếp theo đó là các bạn sẽ đâm kim móc vào chân mũi đầu tiên, kéo sợi qua và móc một mũi dời. Như vậy là các bạn đã có được một phần lỗ như thế này rồi. Và bắt đầu từ đây thì các bạn sẽ móc lên dòng thứ nhất. Và để móc dòng thứ nhất trước hết đó là các bạn sẽ móc lên 4 mũi móc xích nữa. Tiếp tục đó là các bạn sẽ đâm kim móc vào phần lỗ và móc liên tục 2 mũi móc kép cùng một phần lỗ. Và khoảng cách giữa mỗi mũi móc kép với nhau đó là một mũi móc xích. Sau đó thì các bạn lại gài lên 2 mũi móc xích. Tiếp tục đâm kim móc vào phần lỗ, móc liên tục 3 mũi móc kép cùng một phần lỗ và khoảng cách giữa mỗi mũi móc kép với nhau đó là một mũi móc xích. Như vậy là các bạn đã móc xong dòng thứ nhất rồi và các bạn đã có được một hình tam giác như thế này. Tiếp tục đó là các bạn sẽ móc lên dòng thứ hai. Và để cái hình tam giác này ta dần qua các dòng thì bắt đầu từ dòng thứ hai này trở đi, các bạn sẽ tăng mũi ở hai bên phần gốc của hình tam giác. Và cụ thể cách móc sẽ là như sau. Đầu tiên đó là các bạn sẽ gài lên 4 mũi móc xích. Sau đó thì xoay ngược phần móc lại, đâm kim móc vào trên mũi đầu tiên, móc lên một mũi móc kép. Tiếp tục với các chân mũi còn lại, đầu tiên đó là các bạn sẽ móc lên một mũi móc xích, sau đó bỏ qua một chân mũi, đâm kim móc vào chân mũi kế tiếp, móc lên một mũi móc kép. Và các bạn sẽ lặp lại các bước như vậy cho đến hết chân mũi cuối cùng của cạnh thứ nhất là nằm ở đây. Thì mình sẽ tiếp tục hướng dẫn các bạn nha. Sau khi mà các bạn đã móc xong phần cạnh thứ nhất rồi, tiếp theo đó là đến phần lỗ nằm ở chính giữa hai cạnh. Thì trước hết đó là các bạn sẽ móc lên một mũi móc xích. Tiếp theo đó là các bạn sẽ đâm kim móc vào phần lỗ, móc liên tục 2 mũi móc kép cùng một phần lỗ và khoảng cách giữa mỗi mũi móc kép với nhau đó là 2 mũi móc xích. Tiếp tục là đến phần cạnh thứ hai thì các bạn sẽ lặp lại cái bước tương tự giống như là phần cạnh thứ nhất mình đã hướng dẫn. Và các bạn sẽ lặp lại cho đến khi nào mà còn lại một ô vuông cuối cùng thì mình sẽ tiếp tục hướng dẫn các bạn nha. Sau khi mà các bạn đã móc và còn lại một ô vuông cuối cùng như thế này rồi thì bước tiếp theo đó là các bạn sẽ móc lên một mũi móc xích. Sau đây các bạn sẽ đâm kim móc vào chân mũi móc xích thứ ba trong tổng số 4 mũi móc xích đầu tiên mà các bạn đã móc lên ở dòng thứ nhất á. Và các bạn sẽ móc liên tục 2 mũi móc kép cùng một chân và khoảng cách giữa mỗi mũi móc kép với nhau đó là một mũi móc xích.
Như vậy là các bạn đã móc xong dòng thứ hai rồi, tiếp tục đó là các bạn sẽ móc lên dòng thứ ba. Và để móc dòng thứ ba trước hết đó là các bạn sẽ móc lên 4 mũi móc xích, sau đó thì xoay ngược phần móc lại, đâm kim móc vào chân mũi đầu tiên, móc lên một mũi móc kép. Sau đó với các ô vuông còn lại các bạn sẽ lặp lại cái bước tương tự giống như là dòng thứ hai mình đã hướng dẫn. Đó là đầu tiên các bạn sẽ móc lên một mũi móc xích, bỏ qua một chân mũi, đâm kim móc vào chân mũi kế tiếp, móc lên một mũi móc kép. Và các bạn sẽ lặp lại cái bước như vậy cho đến hết chân mũi cuối cùng của cạnh thứ nhất là nằm ở đây. Thì mình sẽ tiếp tục hướng dẫn các bạn nha. Tiếp theo đó là đến phần lỗ nằm giữa hai cạnh, thì trước hết đó là các bạn sẽ móc lên một mũi móc xích, sau đó thì đâm kim móc vào phần lỗ, móc liên tục 2 mũi móc kép cùng một phần lỗ, và khoảng cách giữa mỗi mũi móc kép với nhau đó là 2 mũi móc xích. Sau đó là đến cạnh thứ hai thì các bạn sẽ móc tương tự giống như là cạnh thứ nhất mình đã hướng dẫn, và các bạn sẽ lặp lại cho đến khi nào mà còn lại một ô vuông cuối cùng thì mình sẽ tiếp tục hướng dẫn các bạn nha. Thì sau khi mà các bạn đã móc cạnh thứ hai và còn lại một ô vuông cuối cùng dưới đây rồi thì bước tiếp theo đó là các bạn sẽ móc lên một mũi móc xích, sau đó thì đâm kim móc vào chân mũi móc xích thứ ba trong tổng số 4 mũi móc xích đầu tiên mà các bạn đã móc lên ở dòng thứ hai á, và các bạn sẽ móc liên tục 2 mũi móc kép cùng một chân, và khoảng cách giữa mỗi mũi móc kép với nhau đó là một mũi móc xích. Và như vậy là các bạn đã móc xong dòng thứ ba rồi, tiếp tục đó là các bạn sẽ móc lên dòng thứ tư. Và bắt đầu từ dòng thứ tư này trở đi thì các bạn sẽ lặp lại các bước tương tự giống như là dòng thứ hai mình đã hướng dẫn. Đó là hai bên phần góc mỗi một bên các bạn sẽ tăng thêm một ô vuông. Còn đối với phần lỗ nằm ở chính giữa mỗi cạnh thì các bạn sẽ móc liên tục 2 mũi móc kép cùng một phần lỗ, và khoảng cách giữa mỗi mũi móc kép với nhau đó là 2 mũi móc xích, và các bạn sẽ lặp lại các bước tăng mũi như vậy cho đến hết dòng thứ 19 thì mình sẽ tiếp tục hướng dẫn các bạn nha. Sau khi mà các bạn đã móc xong dòng thứ 19 rồi thì các bạn đã móc xong phần thân băng đô. Bước tiếp theo nữa đó là các bạn sẽ kết mũi lại bằng cách là móc lên một mũi móc xích, kéo sợi ra một đoạn và dùng kéo cắt đi phần đầu sợi thừa này cho mình. Bước tiếp theo nữa đó là các bạn sẽ chuyển qua móc phần viền băng đô, và các bạn sẽ móc từ phần cạnh thứ nhất là nằm ở phía bên tay phải, sau đó là đến phần cạnh thứ hai, và cụ thể cách móc sẽ là như sau. Thì đầu tiên đó là các bạn sẽ đâm kim móc vào chân mũi móc xích thứ ba trong tổng số 4 mũi móc xích của phần cạnh thứ nhất, sau đó dùng sợi và lấy mũi đầu tiên. Tiếp theo đó là các bạn sẽ kéo mũi đầu tiên mà các bạn vừa mới gầy qua chân mũi móc xích thứ ba này cho mình. Sau đó thì các bạn lại móc lên một mũi móc xích, tiếp tục đâm kim móc vào chân mũi móc xích thứ ba và móc lên một mũi móc đơn. Tiếp theo nữa đó là các bạn sẽ bỏ qua một chân mũi, đâm kim móc vào chân mũi kế tiếp, móc liên tục 5 mũi móc kép cùng một chân. Tiếp tục các bạn lại bỏ qua 2 chân mũi, đâm kim móc vào phần lỗ kế tiếp và móc lên một mũi móc đơn. Thì như vậy là các bạn đã có được họa tiết vỏ sò đầu tiên rồi. Tiếp theo đó các bạn lại bỏ qua 2 chân mũi, đâm kim móc vào chân mũi kế tiếp, móc liên tục 5 mũi móc kép cùng một chân. Sau đó thì các bạn sẽ bỏ qua 2 chân mũi 1 và 2, đâm kim móc vào phần lỗ kế tiếp, móc lên một mũi móc đơn. Thì như vậy là các bạn đã có được họa tiết vỏ sò thứ hai rồi. Và đến đây thì các bạn sẽ bắt đầu lặp lại các bước tương tự giống như là họa tiết vỏ sò thứ hai mình đã hướng dẫn, và các bạn sẽ lặp lại cho đến khi nào mà các bạn móc cạnh thứ nhất và còn lại một ô vuông cuối cùng là nằm ở đây thì mình sẽ tiếp tục hướng dẫn các bạn nha.
Thì sau khi mà các bạn đã móp cạnh thứ nhất và còn lại một ô vuông cuối cùng như thế này rồi, thì bước tiếp theo đó là các bạn sẽ bỏ qua một chân mũi, đâm kim móc vào chân mũi kế tiếp, móc lên một mũi móc đơn. Sau đó thì các bạn sẽ đâm kim móc vào phần lỗ nằm ở chính giữa hai cạnh, móc lên một họa tiết vỏ sò. Tiếp tục đó là các bạn sẽ đâm kim móc vào chân mũi kế tiếp, móc lên một mũi móc đơn. Bước tiếp theo đó là các bạn sẽ bỏ qua một chân mũi, đâm kim móc vào chân mũi kế tiếp, móc lên một họa tiết vỏ sò. Và bắt đầu từ đây thì các bạn sẽ móc phần viền cho cạnh thứ hai, và cách móc sẽ tương tự giống như là cạnh thứ nhất mình đã hướng dẫn. Và các bạn sẽ lặp lại cái bước như vậy cho đến hết chân mũi cuối cùng của cạnh thứ hai, thì mình sẽ tiếp tục hướng dẫn các bạn nha. Tiếp theo nữa đó là các bạn sẽ chuyển qua móc hai phần dây cột nằm ở hai góc của tam giác. Thì đầu tiên đó là mình sẽ hướng dẫn các bạn móc phần dây cột nằm ở phía bên tay trái trước nha. Và để móc phần dây cột nằm ở phía bên tay trái, trước hết đó là các bạn sẽ đâm kim móc vào chân mũi đầu tiên của phần viền, sau đó thì dùng sợi và lấy mũi đầu tiên. Tiếp theo đó là các bạn sẽ kéo mũi đầu tiên mà các bạn vừa mới gầy qua chân mũi đầu tiên này cho mình. Sau đó thì các bạn sẽ gầy lên tổng cộng là 70 mũi móc xích. Sau khi mà các bạn đã gầy lên đủ 70 mũi móc xích rồi, bước tiếp theo đó là các bạn sẽ kết mũi lại cho mình. Tiếp tục với phần dây cột thứ hai thì cách móc cũng sẽ tương tự giống như là phần dây cột thứ nhất mình đã hướng dẫn, và mình sẽ gặp lại các bạn sau khi mà các bạn đã gầy lên đủ 70 mũi móc xích cho phần dây cột thứ hai nha. Sau khi mà các bạn đã gầy lên đủ 70 mũi móc xích cho phần dây cột thứ hai rồi, bước tiếp theo đó là các bạn sẽ bước vào và móc lên dòng thứ nhất. Và để móc dòng thứ nhất, trước hết đó là các bạn sẽ gầy lên 2 mũi móc xích nữa. Sau đó thì bỏ qua hai chân mũi móc xích đầu tiên 1 và 2, đâm kim móc vào chân mũi thứ ba và móc lên một mũi nửa kép. Tiếp tục đó là các bạn sẽ đâm kim móc vào chân mũi kế tiếp, móc lên mũi nửa kép tiếp theo. Thì đến đây các bạn sẽ bắt đầu lặp lại các bước, đó là các bạn sẽ đâm kim móc vào mỗi một chân mũi và móc lên mỗi một mũi nửa kép cho đến hết chân mũi cuối cùng của phần dây cột thứ hai, thì mình sẽ tiếp tục hướng dẫn các bạn nha. Tiếp theo đó là đến phần thân, thì đầu tiên đó là các bạn sẽ đâm kim móc vào chân mũi của phần viền và móc lên một mũi nửa kép. Sau đó là đến phần thân thì để nhận biết là các bạn sẽ đâm kim móc vào chân mũi nào thì các bạn sẽ dựa vào cấu tạo mũi mà các bạn đã móc lên phần thân, đó là cái mũi móc kép. Thì một chân mũi các bạn sẽ đâm kim móc vào phần đầu của mũi móc kép, và chân mũi kế tiếp thì các bạn sẽ đâm vào phần giữa của mũi móc kép. Thì ở đây các bạn sẽ đâm kim móc vào mỗi một chân mũi và móc lên mỗi một mũi nửa kép, và các bạn sẽ lặp lại cái bước như vậy cho đến hết chân mũi cuối cùng của phần thân. Và sau khi mà các bạn đã móc xong phần thân rồi, tiếp tục là đến phần dây cột thứ nhất. Thì cách móc phần dây cột thứ nhất sẽ tương tự giống như là phần dây cột thứ hai mình đã hướng dẫn, và mình sẽ gặp lại các bạn sau khi mà các bạn đã móc xong phần dây cột thứ nhất nha. Ok, bước cuối cùng đó là các bạn sẽ dùng kim khâu và khâu lại những đoạn sợi bị thừa vào bên trong của chiếc băng đô. Thì như vậy là các bạn đã hoàn thành xong một chiếc băng đô tam giác với họa tiết lưới như thế này rồi. Mình chúc các bạn sẽ thành công và sản phẩm của các bạn làm ra nha. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở video sau. Bye bye, see you.